Don't be shy. Come on. Go get the candy. Make sure you say thank you. Go. Come on in. Yeah, go for it. Go. Sure. Đó, coi có 4 đứa con luôn kìa. Đó. Mệt lắm các bạn ơi. 4 đứa con nè, coi nó xếp hàng kìa. Con gái lớn, ta cho không phải nhớ cảm ơn nha. Ba nói con đó. Đi mau lên đây mấy đứa. Sao con lấy được gì? Nhiều lắm rồi anh ơi. Cái này đi nữa, lấy gì đừng. Đi qua đây nè. Hi. Happy Halloween. What? Oh, go over there. Follow the group. Follow the group, okay? There you go. Go line up. Được, đi đi. Oh, wow. Somebody got hung. Let's go. Happy Halloween. Oh, what's going on over here? Oh, wow, this is nice. Đi vô xin kẹo đi con, đi vô đi. Oh, this side. Đi con. Something. It's not a big deal, but something. I'm right there. Lớn gì cũng đi xin nè. Really nice. Không có lấy được kẹo đâu, đi xin kẹo đó con. Ooh, a lot on this side. Hey, who you hugging? I know. Đi bên đây xong mà chào bên đây. Đi xin cái kẹo đi, Aiden xin chưa? Đi này mà người ta đi phải đi theo bên gia đình mà. Tin nào qua đây đi con, đây đẹp là sợ quá. Oh, wow. Oh, look at over here, it's nice. Wow, đẹp á, chỗ này đẹp á. Haunted house. Đi lại mấy này nè.
Đi xin đi con, theo chị hai kìa, nhanh lên. Baby girl, give me your jacket. Put it on your shoulders then. Happy Halloween, thank you for hosting. Oh yeah, of course. Aiden, over here. Are you guys where you want to be? I know, it's really nice, huh? Pirate. Đi qua bên này, để người ta chụp hình con. Sao stand here? Mình đi lên nhiều quá. Được. Đẹp quá. Con phải để lên Mỹ đẹp chứ. Con phải để lên nó mới giống cái uniform mà. Cái gì? Captain America, where's your mask? Cái này giống như Nam y chang luôn, bảo đảm định như Nam. Where? Yes. Yes. Nó đây nè. Cái này nó bỏ nhiều tombstone quá nè. Rest in peace. So many. Ở dưới đây còn nhiều nữa nè. Fred. Poor Fred. Who's Fred? Oh, there's how this car get in here? Hey, that bin again, say. Probably. Ooh, this one, look at that. Ooh, this is so scary. Sợ quá, Lena. That's not scary. That is scary. It is. Wow. Nice. Ooh. Được. Happy Halloween. Tiếng Việt. Tiếng Việt hả không? Đi chỗ nào có nhiều người á Linh mới có kẹo được. Ở bên kia còn qua đây còn một con đường nữa. Mình đi xin kẹo hay mình đi chụp hình? Đi xin kẹo mà. Nó quy vô chỗ xin kẹo rồi. Đội lên ba nói đội lên Mỹ đẹp. Ooh, Scream. Yeah, look at that blood. I got so much candy. How much already? Ooh, wow, almost a full bucket. What? Oh, so Aiden, you have so little. His bucket is big. Maybe yours is big, that's why. Đi chỗ nào mà có nhiều người đó. Để chờ Lina đi nữa nè. Quay. Anh biết là khúc nào quay bao, khúc nào hai ba quay bấm hoài đó này. Let's go over here now. Xong chưa? Chờ Aiden, wait. Oh, look at that. Nice over there. Hold on. Oh wait, they didn't block off this. No, they're blocking it. So you go from there first, and then we go all the way over there.
Oh, there's a line. I think that maybe, watch, follow the line. Go, it's over there. Oh, go straight up. Oh, Aiden, go straight up, baby. Oh, Minion. Hả? You want to go to the maze? Yeah. Go. Okay, một đồng. Một đồng hả? Yeah, please. Muốn vô một đồng. Alina, where are you going? Nó đi chợ lại cái chỗ đó được. Cái chỗ đó nữa cho nó 2 cái vậy nó thích nó lại xin thêm nữa cho. Tin nào đâu? Tin nào chạy nhanh quá. Tin nào đó đây kìa. Đi nào đi con. Đi nè ba đây nè. Con đi đâu vậy? Trời chạy lấy cá bơn hả? Con chạy lấy cá bơn hả? Đừng muốn lên đi. Trời ơi, lịch sự quá. Lịch sự quá đi. Đây nè, đây xin kẹo nè, đây nè. Đây nè. Lina không đi đây hả? Không đi đây Lina. Đây ba cầm cho muốn đi đây không? Đây, qua đây nè, đây có nè, đây có nè. Đây xin đi trước đi. Đúng không? Cái đặc biệt của cái này á, nếu dù cho mình lớn tuổi cách mấy á mà mình đeo mặt nạ lại á, mình đi thì người ta cũng tưởng mình nhỏ bé rồi, chứ cái mặt nạ thiệt luôn. Cái thân hình nhỏ đó người ta cũng sẽ cho thôi các bạn. Xe mua mặt nạ luôn mà. Go Dodgers. Đây không? No. 45 tuổi sinh cái gì nè. Mẹ sợ. Mẹ nói diễn hay cái này diễn hay. Wow. Scary. Giống cô cụ vậy? Wheel on the bus. It's like Coco. Yeah, Coco. It's a Frenchie. Tới lên tới về rồi. Đủ rồi. Thì tối rồi mình chuẩn bị. Cảm ơn người ta đâu mà. Thank you. Thank you guys. Thank you for hosting. Aiden, hold my hand. Okay, Vậy đi về được rồi. No. Hết rồi, chỉ có 2 con đường hả? Xế đi về đi qua bên kia thì về được rồi. Đi về, quẹo trái là về đó. Hết rồi con. Đây tối rồi nguy hiểm lắm. Họ đi họ đi bên này được rồi. Không có băng qua đường đâu. Không băng qua đường đi về được rồi. No. I know, mình chỉ đi quẹo trái thì xuống rồi tới xe mình đi về rồi. No, that's it. Không qua được nguy hiểm lắm, đường đây đụng chết á. Rồi quay. Đi như vậy đủ rồi. Dad, you couldn't get some. You couldn't get some. Yeah. Why did you not get some? Tại ba không có mặt nạ. Mommy didn't wear one. Cái đó là cái mặt nạ của má mì đó.